Xin chào, chào mừng quay trở lại với Aya Nagarjuna. Chúng ta bắt đầu nào. Bây giờ chúng ta đã đến chương thứ 17. Đó là Lucky Tratpa. Đó là một sự nghiên cứu về bản chất của nghiệp và những hạt giống nghiệp. Chúng ta đã đi qua và chúng ta đã nói rằng chương này là bất thường bởi vì chúng ta có thể hiểu nó. Thậm chí nó không giống như phong cách của Ngài Nagarjuna. Đừng lo lắng, Ngài sẽ làm chúng ta lạc lối sau này. Đối với tôi đã tự hỏi tại sao Ngài đã đi qua việc trình bày vi diệu pháp Abhidhamma về nghiệp, chia nó thành ý định và hành động của thân và khẩu mà đã được dự định. Và rồi, Ngài đã đi qua một số dạng ý tưởng vi diệu pháp khó hiểu về những loại khác nhau của nghiệp mà các bạn có thể thấy ý định của một người, hoặc một phần hào quang, hoặc những dạng hào quang xung quanh họ, tốt hoặc xấu. Và rồi, đó là một loại nghiệp khác. Các bạn có ai muốn kiếm $100 và đoán xem tại sao Ngài đang đi qua những sự trình bày vi diệu pháp khó hiểu về nghiệp không? Không, đó là... Tại sao? Tại sao Ngài đang làm việc đó? Câu trả lời đơn giản hơn nhiều. Bởi vì tất cả mọi người là một học viên của vi diệu pháp. Tuyệt, tôi đã nói bao nhiêu nhỉ? $100 hả? Vâng, ba chi $100, đừng quên nói với Ellie. Đúng, mọi người đều là học viên của vi diệu pháp ở thời điểm đó trong 700 năm. Và sau đó, Ngài đã cố gắng đảo ngược làn sóng thủy triều đó. Và Ngài đã làm được, tiện thể chỉ với một mình Ngài. Ngài đã đứng trước vô vàn những người kế toán đến từ trường phái vi diệu pháp và Ngài đã biến họ thành dân hippie. Vâng, dù sao thì... Vì vậy, đây là điều Ngài đang hướng tới, được chứ? Và chúng tôi đã tự hỏi liệu các bạn còn nhớ tại sao Ngài đã không chỉ mô tả 10 hành động tốt và 10 hành động xấu và đoán xem những gì Ngài sẽ làm tiếp theo nào. Các bạn sẵn sàng chưa? Kapole có nghĩa là nghiệp trắng hoặc nghiệp tốt. Lam Chupo, 10 con đường. Vậy nên 10 hành động tốt, 10 lời dạy bảo trong đạo Phật được gọi là 10 con đường của nghiệp tốt. Chudrup Bajita, đây là một phương pháp để đạt được pháp. Và sau đó, Ngài Johnny Lama nói, khi Ngài Nagarjuna nói pháp ở đây, Aya Nagarjuna, Ngài có ý là những sự sinh ra cao hơn và chắc chắn tốt được gọi là Ngelek. Và nó có nghĩa là Niết Bàn và Phật quả. Vì vậy, khi Ngài Nagarjuna nói, trong một dòng rưỡi đầu tiên có 10 con đường của nghiệp tốt, và đây là một phương pháp đạt được pháp. Ý Ngài là một sự sinh ra cao hơn và Niết Bàn và Phật quả. Chokirabuji Sandhu. Vậy thì dòng này chỉ nói kết quả của pháp này là điều này và điều kia. Có bất cứ ai muốn đoán điều này và điều kia là gì không? Các bạn có được những kết quả tốt trong kiếp này và những kiếp khác. Delta, Adelta, phải không? Đã được nhìn thấy trong kiếp này và đã được nhìn thấy trong những kiếp tương lai. Và đặc biệt là các bạn sẽ có được Donbai Yongtan, những thứ tốt ở cõi dục giới, những món ngon để ăn, nhạc hay để nghe, những chiếc chăn mềm mại, các bạn biết đấy. Hãy chỉ nghĩ về những điều kỳ diệu của kiếp sống tương lai khi các bạn tuân theo 10 hành động tốt này. Một cuộc sống thoải mái mà các bạn sẽ có là gì? Các bạn sẽ có được những loại kem đắt tiền cho mặt của mình. Và tôi không biết các bạn thì sao, nhưng tôi kiểu như điều đó thì kỳ lạ. Nó không giống như Ngài Nagarjuna nói, các bạn sẽ có được một chiếc xe hơi mới, tóc của các bạn sẽ mọc trở lại, các bạn sẽ có năng lượng, các bạn biết chứ? Và sau đó chúng tôi tìm thấy từ Ngài Johnny Lama, Ngài ấy đang phản đối. Được rồi, hiểu chứ? Ngài ấy nói, tuyệt vời, 10 hành động tốt. Cái gì? Nhiều tiền hơn, nhiều xe hơi hơn, nhiều tóc hơn, các bạn sẽ khỏe mạnh. Và sau đó chúng tôi tìm thấy từ Ngài Johnny Lama, đây là Ngài Nagarjuna Đại Loại nói,
Hãy xem cách người ta nói về nghiệp. Hãy xem những người này nói về nghiệp như thế nào. Các bạn hãy nhìn vào những mục tiêu họ muốn hướng nghiệp đến. Và rồi, Ngài ấy phản đối họ. Và những gì Ngài ấy phản đối thì sâu sắc hơn các bạn nghĩ. Nó thì tốt để có được nhiều tiền. Nó thì tốt để có được một chiếc xe hơi đẹp. Nó thì tốt để có một căn hộ tốt. Nhưng nó không tốt khi nghĩ rằng có một mối liên hệ tự tồn tại giữa việc thực hiện 10 hành động tốt và nhận những thứ đó. Có ổn không khi có một căn hộ đẹp? Ổn. Tôi có thể có một tài khoản ngân hàng lớn không? Được, điều đó thì tốt. Các bạn có thể giúp đỡ được nhiều người hơn. Tôi có thể có một chiếc xe hơi lớn không? Được, các bạn có thể chở được nhiều người hơn hoặc đến các bữa tiệc tại nhà của John Brandy. Và sau đó, được chứ? Nhưng nếu các bạn nghĩ rằng có một mối liên hệ tự tồn tại giữa việc giúp đỡ những người khác hoặc trì tụng bài chú của Phật Dược Sư với việc có được tất cả những thứ tốt đẹp này, nếu các bạn nghĩ rằng mối liên hệ đó không đến từ các bạn, thì một điều gì đó sẽ xảy ra ở khổ thơ tiếp theo. Vì vậy, khổ thơ tiếp theo kiểu như tiết lộ những gì chúng ta đang thực sự nghĩ về. Nhân tiện thì tôi thích điều này. Ngài Johnny Lama nói Ngài ấy có một bình luận bên lề về câu thơ cuối cùng đó, và đó là bức ảnh mà Ngài đang sử dụng là chàng trai với những tấm vé máy bay. Ngài nói, nhân tiện thì khổ thơ này nhìn chung là một sự phản đối về những người mà đang tập trung vào nghiệp để có được các thứ. Không phải vì những thứ đó là sai, mà bởi vì cảm nhận của họ về mối liên hệ giữa nghiệp và những thứ đó là quá vững chắc. Họ không hiểu tính không của mối liên hệ đó. Ngài nói, vậy nên điều đó cũng ổn thôi. Chúng ta cũng có thể nói, chúng ta đã có thể thêm một dòng khác vào khổ thư này mà đã nói rằng các bạn sẽ có được căn nhà, các bạn sẽ có được căn hộ, các bạn biết đấy, các bạn sẽ được khỏe mạnh và các bạn sẽ đạt được giác ngộ. Ngài đã nói, nếu đó là tôi đã thêm một dòng nữa vào khổ thơ này, một dòng nữa. Vì vậy, hãy nhận thức rằng chàng trai đó với tấm vé máy bay và một cái hộ chiếu, đó là một cái hộ chiếu đi đến sự giác ngộ, mà cũng là đến từ 10 hành động tốt. Được rồi. Sau đó, khổ thơ tiếp theo tiết lộ quan điểm của Ngài Nagarjuna về câu thơ cuối cùng. Và nó bắt đầu. Nếu các bạn làm cái kiểu Thapa đó, Thapa là gì? B-R-T-A-G. Ba, Rata, Ta, Praga, Tat. Barisa, đúng, Barisa. Nếu các bạn làm, nếu đó là sự nghiên cứu tốt nhất các bạn có thể làm về nghiệp, Nyepa Chenpo Manpo, các bạn sẽ gặp phải một đống lớn những vấn đề, nhiều đống lớn những vấn đề. Vì vậy, Ngài Nagarjuna thì kiểu như, anh chàng kia chỉ có thể nhìn Ngài thì kiểu như, tôi vừa mới nói với bạn rằng nên thực hiện 10 hành động tốt bởi vì bạn có thể có được rất nhiều tiền và những thứ khác. Ngài nói, trời ơi, hãy suy nghĩ như là bạn thực hiện Parisa. Như thế, rắc rối lớn, rất nhiều vấn đề sẽ đến từ đó. Trì tụng bài chú của Phật Dược Sư bởi vì các bạn nghĩ các bạn sẽ được khỏe mạnh sau này chỉ vì điều đó, và để nghĩ là có một mối liên hệ giống như thế giữa bài chú và sức khỏe tốt. Các bạn sẽ gặp phải rất nhiều vấn đề sau này. Như là gì? Sau đó, Ngài Nagarjuna đi sâu hơn. Ngài nói, cái kiểu Parisa của các bạn là một kiểu Parisa phản tác dụng. Được chứ? Sự nghiên cứu của các bạn là sự nghiên cứu stupido. Được rồi, hiểu chứ? Đó là sự nghiên cứu của một kẻ ngốc. Gì cơ? Các bạn sẽ sử dụng nghiệp chỉ để có được một số tiền hoặc chỉ để chữa lành tóc của các bạn hay gì đó. Nó chỉ là... Nhân tiện thì không sai khi muốn có tiền, không sai khi muốn có tóc. Chỉ là sai khi nghĩ rằng có một mối liên hệ tự động. Đó là cách các bạn nghĩ về bài chú. Nó không phải là bài chú. Được rồi. Và tôi có 2 đứa nhóc ở đây. Đây là cặp song sinh. Và các bạn biết đấy, khi các bạn nhìn chúng, các bạn cho rằng đó là bức ảnh của 2 anh em sinh đôi, nhưng đó là một sự giả định. Chúng có thể không phải là anh em sinh đôi, chúng có thể chỉ là trông giống nhau. Đúng, các bạn có thể trì tụng bài chú và một điều gì đó có thể xảy ra, nhưng có một mối liên kết nào giữa hai điều đó không? Nó có thật sự là những gì các bạn nghĩ các bạn nhìn thấy không? Được rồi, và điều đó đưa chúng ta đến khổ thơ tiếp theo. Nhân tiện thì có một sự nghiên cứu về nghiệp mà các bạn có thể đã làm.
mà sẽ là một sự nghiên cứu tốt hơn, không phải là estúpido. Các bạn có thể đã có một sự nghiên cứu thông minh. Đó là sự nghiên cứu nào? Thì nó đã được mô tả bởi Đức Phật và bởi các vị độc giác Phật và bởi các vị thanh văn vĩ đại. Đây là các vị A-la-hán, những người đã đạt được Niết Bàn. Nếu các bạn định tiến hành một sự nghiên cứu về nghiệp, tôi gợi ý các bạn làm theo sự nghiên cứu của các vị ấy, chứ không phải sự nghiên cứu của các bạn. Được chứ? Đừng nghĩ là có một mối liên hệ tự tồn tại giữa bài chú của Phật Dược Sư và những thứ đó. Các bạn biết đấy, tiền và sức khỏe tốt. Tôi gợi ý các bạn nên chuyển đổi sự nghiên cứu của các bạn đến cái gì? Đến sự nghiên cứu mà Đức Phật đã mô tả. Được rồi. Đó là gì? Tôi sẽ nói cho các bạn một cách hoàn hảo. Ratu có nghĩa là tôi sẽ nói thẳng với các bạn 100%. Sau đó, Ngài đi đến một chủ đề rất sâu và chủ đề khó. Vì vậy, cuối cùng, Ngài Nagarjuna đã tháo găng tay ra và Ngài sẽ cho các bạn thấy phong cách thật của Ngài. Vì vậy, Ngài bắt đầu. Hãy thắt chặt dây an toàn nha. Chúng ta bắt đầu nào. Được rồi. Misa. Và có một đống những vấn đề trong các bản chạm khắc. Nhưng tôi đã tìm ra nó. Banja có nghĩa là một hợp đồng và nó thường được dùng cho các khoản vay. Khi các bạn mượn tiền 2.000 năm trước, các bạn đã phải ký một banja. Hay khi các bạn kết hôn, các bạn phải ký một banja. Vì vậy, nó có thể là một hợp đồng hôn nhân và nó có thể là một thỏa thuận vay mượn. Ngài nói, Banja Deshin, Banja Jita Deshin Chut. Và các bạn phải đọc qua các dòng này. Các bạn có thể nói Chumija. Và các bạn biết từ Chumija. Tôi đã dạy nó cho các bạn trong Lam Rim, dạy tới, dạy lui nhiều lần. 4 quy luật của nghiệp. Quy luật thứ 4 trong những quy luật của nghiệp. Nếu các bạn thực sự làm một điều gì đó, các bạn sẽ nhận được một kết quả. Theo nghĩa đen, Yetpa có nghĩa là nếu các bạn làm một điều gì đó. Chumijapa có nghĩa là nó hoàn toàn không phải là loại dần biến mất theo thời gian. Các bạn không thể hy vọng rằng các bạn có thể nói dối mẹ của mình và rồi nghiệp đó sẽ hao mòn đi, sớm hay muộn, trước khi 20 người khác nói dối lại các bạn. Như là các bạn không thể. Các bạn không nên hy vọng rằng các bạn có thể làm một điều gì đó sai, giữ yên lặng, không nói với bất kỳ ai, và sau một thời gian, mọi người sẽ quên, bởi vì đó không phải là cách nghiệp hoạt động. Tất cả mọi thứ đều được ghi lại và tất cả mọi thứ mở rộng ra. Vì vậy, các bạn biết đấy, Ngài nói nguyên tắc đó, Chumijapa, đừng quên từ đó, bởi vì chúng ta sẽ phải quay trở lại với nó. Lặp đi, lặp lại. Trong phần này, Chumijapa có nghĩa là trong tiếng Tây Tạng, nghiệp sẽ hoàn toàn không dần biến mất nếu các bạn chờ đợi đủ lâu. Thực tế thì ngược lại. Vì vậy, đừng nghĩ Chumijapa. Bây giờ, Ngài nói rằng, trong vi diệu pháp, các bạn có thể lấy một bằng chứng phổ quát và trong trường phái vi diệu pháp, nó trở thành một công cụ. Thực tế là Chumijapa. Thực tế là nghiệp hoàn toàn không dần biến mất trong hệ thống vi diệu pháp là một điều riêng biệt. Nó là một thứ có thật, giống như một cái cốc hoặc một cái bàn. Này, bạn đã mang cốc của mình không? Có. Bạn đã đặt nó trên bàn chứ? Vâng. Chumijapa của các bạn đang làm như thế nào vậy? Gì cơ? Thực tế là nghiệp của các bạn sẽ không dần biến mất như thế nào? Cảm giác thế nào vào buổi sáng nay? Và trong thực tế, trong hệ thống vi diệu pháp, mỗi khi các bạn làm bất cứ điều gì, các bạn cũng làm một Chumijapa. Các bạn cho đi tiền, các bạn làm một Chumijapa. Hiểu không nào? Các bạn làm một điều tốt đẹp cho một ai đó, các bạn nhận lấy một Chumijapa khác. Các bạn đặt nó, đây là một Chumijapa khác. Có nghĩa là hành động tốt đó sẽ hoàn toàn không biến mất. Rất tốt, có thể là cho những hành động tốt hoặc những hành động xấu. Và họ làm điều đó trong vi diệu pháp. Họ có những ý tưởng như Topa. Khi các bạn đạt được Niết Bàn, thứ gì kết nối các bạn với Niết Bàn? Sau đó, trên thực tế, có một vấn đề trong vi diệu pháp, bởi vì các bạn không có ở đó nữa, rồi các bạn phải có được một thành tựu, và nó là một thực thể. Nó giống như một cái cốc. Các bạn có một thành tựu chứ? Các bạn đã đạt được Niết Bàn ngày hôm qua phải không? Đúng vậy, họ đã trao cho các bạn một thành tựu à? Không. Ôi trời ơi, vậy thì các bạn nó sẽ rơi xuống, đạt được một thành tựu.
Vì vậy, nó được gọi là một topa. Bây giờ, chúng ta sẽ đi vào một chủ đề được gọi là, các bạn muốn gọi đó là gì trong tiếng Anh? Chupmijapa, nó không biến mất. Có phải các bạn đã có được một thứ không biến mất? Có phải các bạn đã nhận lấy một thứ không biến mất khi các bạn đã quyên góp tiền cho ALL? Có phải các bạn đã cẩn thận để có được một thứ không biến mất từ bao khi các bạn đã quyên góp cho câu lạc bộ The Oro? Có phải cô ấy cũng đã trao cho các bạn một thứ không biến mất? Có phải các bạn đã có được có phải các bạn đã nhận lấy một thứ không biến mất? Được rồi, hiểu không nào? Đó là một hợp đồng theo một cách nào đó. Chúng tôi đảm bảo rằng các bạn sẽ có được sự thịnh vượng. Tại sao? Các bạn vừa quyên góp tiền cho dự án quan trọng nhất trong vũ trụ. Vì vậy, chúng tôi trao cho các bạn một sự đảm bảo bằng văn bản. Đó được gọi là một Pancha hoặc Chupmijapa Pancha. Đó là một hợp đồng không biến mất. Được rồi, hiểu không nào? Bởi vì bây giờ chúng ta sẽ dành một vài giờ trên những hợp đồng không biến mất. Full long sin có nghĩa là giống như khi các bạn nhận một khoản vay. Full long sin có nghĩa là nó tương tự như khi các bạn nhận một khoản vay. Họ trao cho các bạn một hợp đồng và các bạn ký nó. Khi các bạn lấy tiền, các bạn sẽ nhận được hợp đồng. Hợp đồng không biến mất. Điều không biến mất đó có nghĩa là các bạn sẽ không biến mất mà không trả lại. Được rồi. Vì vậy, các bạn có thể có một thứ không biến mất với những điều tốt và với những điều xấu. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn về những thứ không biến mất. Những thứ không biến mất, đó là một danh từ, đúng chứ? Được rồi. Và điều đó sẽ là hầu hết phần còn lại của chương này. Bây giờ, Ngài Nagarjuna sẽ lặp lại những gì 700 năm qua của những người đã nói về những thứ không biến mất. Những thứ không biến mất. Thứ không biến mất trông như thế nào? Vâng, tôi sẽ nói với các bạn. Deni Kam Lena Basi. Theo như Kam có nghĩa là Dhatu, có nghĩa là cõi giới. Chúng có thể được chia thành 3. Các bạn đã có những thứ không biến mất ở cõi dục giới. Các bạn đã có những thứ không biến mất ở cõi sắc giới. Các bạn đã có những thứ không biến mất ở cõi vô sắc giới. Nhưng Ngài nói 4. Tại sao? Trong hệ thống vi diệu pháp, các bạn có thể có một thứ gì đó bên ngoài các cõi giới. Và đó là những thứ thuần khiết, Jatka, những thứ Vimala như Niết Bàn hay Phật quả. Ngài nói rằng các bạn có thể có được một thứ không biến mất mà không ở trong vòng luân hồi, nó ở bên ngoài vòng luân hồi. Vì vậy, hãy gọi nó là 4. 3 cho các cõi trong vòng luân hồi và 1 ở bên ngoài vòng luân hồi. 4 thứ không biến mất. Ý tưởng của ai? Vi diệu pháp, vi diệu pháp. Ngài Chari Lama đã nói, Jerama Bagasi, có nghĩa là một số người thuộc trường phái chi tiết, một số người thuộc trường phái vi diệu pháp. Được rồi, trước tiên các bạn có thể chia nó thành 4 loại, tùy thuộc vào nơi mà thứ không biến mất đang ở tại. Tiếp theo là gì? Lumathen là gì? Các bạn biết điều này. Gepa, nó không phải là Gepa, nó không phải là Mikepa. Trung tính, đúng, nghiệp trung tính. Và điều đó thì hơi phức tạp một chút. Rất nhiều công cụ mà sẽ giữ những thứ về tâm linh ở trên các bạn, thì bản thân chúng trung tính về mặt nghiệp. Vì vậy, một thứ không biến mất, một hợp đồng không phải là tốt hay xấu. Ý tôi là có thể có điều xấu trong hợp đồng hoặc có thể có điều tốt trong hợp đồng. Nhưng những giấy tờ như thế, các bạn biết đấy, công cụ đó, phương tiện cho hợp đồng, mà là một thứ không biến mất, là trung tính. Nó giống như tờ giấy. Rồi các bạn có thể viết một điều gì đó không tốt lên giấy, hoặc các bạn có thể viết một điều gì đó tốt đẹp lên giấy. Nhưng thứ không biến mất này là trung tính. Và sau đó nó có thể là một điều xấu, nó có thể là một điều tốt. Được rồi, khổ thơ tiếp theo. Có một lỗi sai trong bản chạm khắc này. Hãy để tôi sửa lại lỗi đó. Được rồi. Trompa Sampa Ma Jinte rất quan trọng. Nó không bị loại bỏ bởi Tonglam. Đúng. Các bạn có thể nhìn thấy tính không trực tiếp và nó không làm bất cứ điều gì với những thứ không biến mất của các bạn. Được rồi. Câu hỏi tinh tế. Nhưng sẵn đây, Ngài Nagarjuna đang cố gắng để gây ấn tượng với chúng ta. Một thứ không biến mất là cái gì? Cái gì làm cho nghiệp dính vào các bạn? Điều gì làm cho nghiệp dính vào các bạn? Vâng, đó là những thứ không biến mất. Một thứ không biến mất sẽ như thế nào? Vâng, nó trung tính về mặt nghiệp.
Nó có thể ở trong các cõi giới khác nhau, và thật không may là các bạn không bỏ lại những thứ không biến mất này khi các bạn nhìn thấy tính không trực tiếp. Nhưng có thể các bạn sẽ loại bỏ được nghiệp xấu, nhưng sẽ giữ lại thứ không biến mất này. Được rồi, câu hỏi. Chúng ta vẫn chưa chắc chắn. Được rồi. Và Gomba Shanba Ni Yan Yin. Nó sẽ bị loại bỏ bởi con đường của thói quen. $100. Nói cho tôi biết tại sao nó lại như vậy. $100. Đừng quên chúng ta đang ở trong trường phái nào. Đừng quên chúng ta đang ở trong trường phái nào. Và sẽ như thế nào nếu tôi nói một thứ không biến mất có thể bị loại bỏ vào cuối con đường của thói quen? Tại sao? Điều gì xảy ra ở đó? Trường phái thấp hơn. Trường phái thấp hơn. Kết thúc của sự khổ đau. Tôi muốn chính xác hơn. Cho $100, tôi cần ít nhất là 2 từ. Trường phái thấp hơn. Trường phái thấp hơn. Được rồi, tôi giảm xuống còn $50. Bembridge Yun Chapa, cắt dòng chảy của Pembo và Ritpa, niết bàn thấp hơn. Cắt dòng chảy của Pembo và Ritpa, niết bàn thấp hơn. Cho $12. Thôi, hãy quên việc đặt cược đi. Pembo có nghĩa là cơ thể vật chất của các bạn, và Ritpa có nghĩa là tâm trí của các bạn. Yun Chapa có nghĩa là trong trường phái thấp hơn các bạn thoát khỏi tức thì. Các bạn chỉ thoát khỏi tức thì, và rồi các bạn không còn đau khổ nữa. Tuyệt! Tiếp theo phần tranh luận bởi các trường phái cao hơn thì không quá phức tạp. Theo các bạn, Nirvana là gì? Các bạn thoát khỏi tức thì. Cái gì? Cơ thể của các bạn thoát khỏi tức thì, tâm trí của các bạn thoát khỏi tức thì hả? Đúng. Vậy thì chúng tôi gọi các bạn là gì? A-la-hán. A-la-hán ở đâu? Không ở đâu. Nó rất là hài hước. Đó là một cuộc tranh luận cổ xưa. A-la-hán ở đâu? Được rồi. Vậy có thể những thứ không biến mất của các bạn sẽ kết thúc nếu cơ thể và tâm trí của các bạn kết thúc. Được rồi. Đừng quên, chúng ta đang có rắc rối này về việc nói rằng liệu hạt giống nghiệp có thay đổi không? Đúng chứ? Xin lỗi, nếu nó không thay đổi, nó không thể cho ra một kết quả. Và nếu nó thay đổi từng khoảnh khắc một, nó biến mất trong 1/65 của một giây. Vì vậy, làm thế nào nó có thể chuyển đổi? Làm thế nào có thể có một Chumbichapa? Làm thế nào có thể có được một? Chúng ta có thể gọi nó là gì nhỉ? Không, từ chúng ta sử dụng là gì? Làm thế nào thứ không biến mất đó có thể chảy đi theo thời gian nếu nó tức thì đến và ra khỏi sự tồn tại theo từng khoảnh khắc? Sau đó, Ngài nói ở đây, nó không phải là hạt giống nghiệp mà tạo ra nghiệp quả. Nó là thứ không biến mất. Đó là hạt giống đến và đi, nhưng thứ không biến mất thì ở lại. Sau đó khi hạt giống biến mất, thứ không biến mất đó ở lại với các bạn. Và rồi thứ không biến mất đó mang tiền đến cho các bạn sau này, sau khi các bạn quyên góp, hiểu chứ? Thứ không biến mất đó có thể ở lại. Các bạn hiểu chứ? Được rồi, điều này thì tốt thôi. Tôi có thể nhìn thấy các bạn rất ấn tượng với ý tưởng này. Nếu những thứ không biến mất có thể biến mất, chỉ bởi vì các bạn đã đạt được một con đường cao hơn trong 5 con đường, hoặc chỉ bởi vì một điều gì đó đã xảy ra với nghiệp của các bạn nói chung, thì De la Lachi La Sokpa, thì Le Yapa Chup Yapa. Hãy nói Le Yapa Chup Yapa. Thì các bạn có thể làm tổn thương một ai đó và không bao giờ phải nhận một kết quả. Điều đó phá vỡ mọi quy luật của nghiệp và tất cả mọi thứ Đức Phật đã từng nói. Nếu thứ không biến mất đó có thể bị loại bỏ, thậm chí bằng những thành tựu tâm linh vĩ đại, thì các bạn đang nói rằng các bạn có thể làm một hành động xấu và không nhận được một kết quả nào. Không thể. Được chứ? Vì vậy, thứ không biến mất đó phải ở lại. Có lẽ nó không tạo ra bất cứ thứ gì. Tôi không biết nữa. Hãy nhìn vào mọi vấn đề mà các bạn đang gây ra. Rồi Ngài nói, Ngài cũng nói về những vấn đề khác nữa. Và sau đó, Ngài Johnny Lama nói, các bạn có tò mò về vấn đề khác là gì không? Và chúng ta giống như, vâng, chúng con đã thực sự tự hỏi. Và Ngài nói,
Vấn đề số 3, quy luật số 3 của nghiệp. Đúng, nếu các bạn không làm điều đó, các bạn sẽ không gặp một vấn đề. Nếu các bạn không ăn trộm tiền, các bạn sẽ không bao giờ bị mất tiền. Quy luật nghiệp số 3. Nếu các bạn không làm điều đó, các bạn sẽ không nhận một kết quả. Quy luật nghiệp số 4. Nếu các bạn làm điều đó, nó sẽ hoàn toàn không dần biến mất. Được rồi, hiểu không nào? Vì vậy, Chupmijapa, nguyên tắc của nó là gì? Thứ không biến mất. Thứ không biến mất rất hữu ích bởi vì chúng ta vẫn có thể giữ hai quy luật cuối của nghiệp. Được rồi. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Nhân tiện tôi có một con tàu Titanic đang chìm ở đây. Bạn sẵn sàng rồi chứ, Bachi? Tôi đã làm việc rất chăm chỉ. Các bạn biết đấy, không có những bức ảnh của con tàu Titanic đang chìm. Vì vậy, tôi đã có cái này cho các bạn. Được rồi, nhân tiện đây, nếu con tàu Titanic này, nếu các bạn có một thẻ tín dụng khi các bạn ở trên tàu Titanic, và các bạn đã sử dụng nó rất nhiều trên tàu Titanic, và sau đó nó đã bị chìm, thì bancha của các bạn thế nào? Các hóa đơn thẻ tín dụng của các bạn sẽ như thế nào? Nó sẽ trông giống như thế nào? Số 0, số 0, được rồi, hiểu chứ? Thứ không biến mất đó đã chìm cùng với con tàu Titanic. Điều đó đại diện cho Niết Bàn, sự ngưng lại của cơ thể và tâm trí của các bạn. Đó là vụ đắm tàu Titanic. Nó cũng lấy đi các hóa đơn thẻ tín dụng của các bạn. Không ai trên con tàu Titanic đã bị tính tiền cho thức ăn và nước uống. Tôi tự hỏi có lẽ là không, phải không? Các công ty có lẽ đã bị phá sản vào ngày hôm sau. Dù sao thì tôi đã nghĩ đó là một ví dụ tinh khôn về sự ngừng lại của cơ thể và tâm trí. Và sau đó tất cả những bancha đó, tất cả những hợp đồng thẻ tín dụng đó đã chìm xuống biển với con tàu. Sau đó có lẽ Nirvana được định nghĩa bởi cuối cùng các bạn đã thoát khỏi các hóa đơn thẻ tín dụng của mình. Tại sao? Không còn có cơ thể hay tâm trí để trả tiền cho họ. Hiểu không nào? Được rồi. Nó không phải là bức ảnh dễ thương sao? Phải. Tôi đã nghĩ chúng ta nên làm một chuyến nghỉ dưỡng đến tiếng Phạn về thứ không biến mất. Tiếng Phạn cho thứ không biến mất là gì? Và đây rồi. Aviranasa. Avinarasa. Nó có thể là một từ Israel. Phải không, Avi? Hay Avi? Vranasa. Vì vậy, nó có 4 phần. Aviranasa. Vì vậy, hãy lặp lại. Nasa. Xin lỗi. Nasa. Nasa. Được rồi. Vậy có nghĩa là Krishna. Không. Vi có nghĩa là rất nhiều. Vra có nghĩa là siêu. Và từ gốc là nas, có nghĩa là bị mất đi hoặc dần biến mất. Hiểu không nào? Rất nhiều thứ hoàn toàn đã không dần biến mất. Rất nhiều thứ hoàn toàn đã không dần biến mất. Aviranasa. Hiểu không nào? Vì vậy, các bạn có thể sử dụng tiếng Phạn. Này, các bạn đã có bất kỳ thứ không biến mất nào không? Xin lỗi, các bạn đã có bất kỳ Aviranasa nào không? Vâng, tôi đã có một Aviranasa nào đó. Tôi hy vọng tôi có thể giữ Aviranasa đó của sự quyên kết của tôi đến câu lạc bộ vàng. Và tôi hy vọng tôi có thể mất Aviranasa đó khi tôi đạt được sự thoát khỏi tất cả những món nợ thẻ tín dụng của tôi. Được rồi, vì vậy hãy học từ này. Nói chung, nas như là một từ gốc trong tiếng Phạn có nghĩa là bị phá hủy hay bị mất đi. Nó có thể được kết nối với không. Được rồi, khẩu thơ tiếp theo. Nhân tiện, đây là một chương dài, tôi xin lỗi, nhưng tôi biết các bạn bị cuốn hút. Được rồi, bây giờ, anh chàng kia nói, vâng, nếu các bạn có thể làm mất đi Aviranasa của các bạn, nó nghe như một món bánh nhào bằng bột bachi của người Do Thái. Phải không? Tôi không biết nữa. Cái tiệm bánh ngon đó ở đâu? Nó vẫn ở đó chứ? Vâng. Ở đại lộ thứ 2. Đúng. Không. Thầy biết đấy, cửa hàng đó đã kinh doanh không ổn định suốt thời gian qua. Không, nhưng nó đã ở đó giống như cả 100 năm. Vâng, hy vọng rằng nó sẽ mở lại. Được rồi, dù sao các bạn có thể nhận lấy một số Aviranasa ở đó. Dù sao thì, anh chàng đó nói, được rồi, tôi hiểu rằng nếu con tàu Titanic chìm, tất cả các hóa đơn thẻ tín dụng sẽ biến mất. Nhưng còn kiếp sống này qua kiếp sống khác thì sao? Các bạn có mất đi Aviranasa của mình khi các bạn đi qua một kiếp sống mới, khi các bạn băng qua biên giới vào một sự tái sinh mới.
Aviranasa đó có đi cùng các bạn không? Những thứ không thể biến mất có đi cùng các bạn hay không? Nhân thiện, các bạn đoán gì nào? Vâng, chúng có biến mất không? Không, chúng có thể không biến mất. Nếu không, sẽ không có nghiệp trong kiếp sau. Được rồi, đây là câu trả lời thật sự. Nếu các bạn đi từ cùng một sự tái sinh đến cùng một sự tái sinh, nếu các bạn đi từ con người sang con người, các bạn sẽ giữ lại Aviranasa của mình. Hoặc nếu các bạn đi từ cõi dục giới đến cõi dục giới, các bạn sẽ giữ lại Aviranasa của mình. Có thể có một số thứ đang không giữ được Aviranasa của các bạn khi các bạn chuyển sang một cõi giới khác, bởi vì các chư thiên đó sẽ không có những đau khổ hiển nhiên mà các bạn đáng lẽ nên có nếu các bạn được sinh ra trong cõi người, phải không? Nếu các bạn đã đi từ cõi người sang cõi người, các bạn sẽ có một số sự khổ đau hiển nhiên mà các chư thiên không có. Vì vậy, nếu các bạn đi từ cõi người lên cõi chư thiên, một điều gì đó đã phải xảy ra với một số Aviranasa của các bạn vì rắc rối, bởi vì họ không gặp rắc rối. Hiểu không nào? Được rồi. Bây giờ ý tôi là khi các bạn đi từ một sự sinh ra làm người đến một sự sinh ra làm chư thiên, trong lần sinh ra đó các bạn sẽ không có sự đau đớn hiển nhiên nào mà các bạn có trong cõi này. Không ai bẻ gãy cánh tay của họ ở cõi chư thiên cả. Điều đó không xảy ra. Vậy thì có thể một điều gì đó xảy ra với Aviranasa của các bạn nếu các bạn đi đến một cõi khác với một cõi người. Được rồi. Nhưng, được rồi, sẵn sàng chưa? Tôi xin lỗi. Nghiệp của các bạn có thể không đi theo các bạn, nhưng Aviranasa của các bạn sẽ đi theo các bạn. Làm thế nào lại như vậy? Nghiệp của các bạn có thể không đi theo các bạn, nhưng chúng ta đã gọi nó là gì? Thứ không biến mất của các bạn sẽ đi theo các bạn. Làm thế nào lại như vậy? Đây là tất cả vi diệu pháp. Được rồi, tôi xin lỗi. Nhân tiện, lý do duy nhất tại sao Ngài Nagarjuna sẽ đưa ra rất nhiều ý tưởng vi diệu pháp lộn xộn như thế, Ngài sẽ phá hủy chúng vào một lúc nào đó. Tôi chỉ đang nói với các bạn. Được rồi, khẩu thơ tiếp theo nào. Xin lỗi, câu thơ tiếp theo. Bây giờ, Thongpaicho có thể có nghĩa là một điều gì đó các bạn đã thấy trên con đường của sự hiểu rõ, nhưng nó có thể cũng có nghĩa là Data, Adata, đã được nhìn thấy trong kiếp sống này hoặc đã được nhìn thấy trong kiếp sống tương lai. Và đó là những gì nó có nghĩa là ở đây. Cho nên miễn là các bạn sẽ thấy nó, thì còn là Data, Adata, khi các bạn làm bất kỳ loại nào về. Vâng, chúng ta nên nói như thế nào nhỉ? Bất cứ khi nào các bạn phạm một nghiệp trong kiếp này, nghiệp của các bạn sẽ không biến mất là Data trong kiếp này. Các bạn nhận lấy nó trong kiếp sống này. Bất cứ nghiệp nào các bạn đã phạm trong kiếp này, các bạn nhận lấy một thứ không biến mất cho điều đó trong kiếp này. Data, nó được nhìn thấy trong kiếp này. Nam Nhi-po. Và điều đó có thể áp dụng cho Yatka hoặc Yapme trong hệ thống vi diệu pháp. Những nghiệp tốt, những nghiệp không thuần khiết hay những nghiệp thuần khiết là một chủ đề dài. Ngoài ra, cả hai loại Chetana và Chetayitva, Chetana và Chetayitva, chúng tôi đã nghiên cứu nó từ rất lâu trước đây. Ngày hôm qua, Chetana đến từ Vit. Chetana. Đúng. Ý định và dự định. Vì vậy, sự phân chia đó, Ngài nói, cho dù các bạn có phạm một nghiệp về mặt tinh thần, hay cho dù các bạn phạm một nghiệp do những gì các bạn đã đang nghĩ, cả hai điều đó, các bạn vẫn nhận lấy một thứ không biến mất. Cho dù đó là nghiệp tinh thần, đó là nghiệp suy nghĩ, đó là ý định, hoặc đó là hành động của thân hoặc lời nói mà đã được dự định bởi điều đó, các bạn vẫn nhận lấy một thứ không biến mất. Đây là tất cả các chi tiết của những thứ không biến mất. Aviranasa. Điều này thật tuyệt. Các bạn có một thứ không biến mất tách biệt mỗi khi các bạn tạo một nghiệp. Vì vậy, về cơ bản, các bạn đang thu thập những thứ không biến mất cả cuộc đời của các bạn. Cả cuộc đời của các bạn, những cái túi của các bạn luôn đầy ắp với những thứ không biến mất. Mọi điều nhỏ bé các bạn làm, các bạn đều nhận được một thứ không biến mất mới. Nó thì kín đáo. Nó nói ở đây, Tadat Baki. Nó nảy sinh một cách kín đáo. Điều này thật sự gây tranh cãi. Sau khi nghiệp chín, thì thứ không biến mất ở lại với các bạn.
Chà, nó làm gì? Đừng hỏi tôi. Ngài không nói gì, nhưng theo vi diệu pháp, thứ không biến mất ở lại với các bạn. Thậm chí nếu nghiệp bị phá hủy hoặc nó chín và nó kết thúc. Thậm chí nếu hạt giống kết thúc. Thứ không biến mất ở lại với các bạn bằng cách nào đó. Vì vậy, chúng ta chắc hẳn phải thu thập được hàng tỷ của những thứ không biến mất. Chúng sẽ làm gì nếu họ không chữa nghiệp nữa? Tôi không biết nữa. Nó giống như một cái túi rỗng. Sau khi các bạn tiêu hết tất cả tiền của mình, tôi đoán các bạn có thể vẫn có cái túi đó. Được rồi. Bây giờ, anh chàng vi diệu Pháp đó nói, Ngài Nagarjuna, Ngài đã quên nói với họ làm thế nào để thoát khỏi thứ không biến mất của Ngài. Và Ngài Nagarjuna thì giống như, vâng, hãy nói chuyện về nó. Vậy nên đây là cách để thoát khỏi những thứ không biến mất của các bạn, những thứ không biến mất đặc biệt. Được rồi. Phần thứ hai ở đây thì dễ. Nếu các bạn là Sipa, các bạn đánh mất những thứ không biến mất. Nếu các bạn chết, đúng, nếu chết, các bạn mất một số thứ không biến mất. Có vẻ như không có nghĩa bởi vì các bạn có thể phải mang nó vào kiếp sống tiếp theo. Rapupopa có nghĩa là nghiệp quả tăng dần, mức nặng nề, nghiêm trọng. Điều này đề cập đến một người nhập vào dòng, nhập lưu, tu đà hoàng. Người trở lại một lần nhất lai tư đà hàm. Người không quay trở lại bất lai anaham và a-la-hán được gọi là tứ thánh quả. Khi quả là nghiệp tốt đo lớn sâu dày, những sự chứng ngộ tâm linh sâu, vâng, nó có thể hủy bỏ những thứ không biến mất của các bạn. Và tôi không biết nữa, nhưng tôi đang tưởng tượng Solam Jo, mức độ thành thạo của Jolam. Các bạn không thể đi đến một cõi thấp hơn nữa. Vì vậy, chúng đã phải phá hủy những thứ không biến mất của các bạn. Nó chắc chắn đã làm hỏng một số thứ không biến mất của các bạn. Nhưng sau đó, Ngài chỉ đã nói rằng, điều đó chỉ có thể bị mất đi khi các bạn trở thành một vị A-la-hán. Tôi không biết nữa. Được rồi. Các bạn có thể có những thứ không biến mất giác ngộ và các bạn có thể có những thứ không biến mất luân hồi. Mọi người trong phòng chuẩn bị đi ngủ. Hãy xem liệu chúng ta có thể tiếp tục không? Tôi thích bức ảnh này. Được rồi, Bachi. Tôi đã xây dựng ngôi nhà cho Lama của tôi. Tôi đã tốn... đợi đã. Có một bức ảnh nữa về thầy ấy. Đúng. Tôi đã xây dựng ngôi nhà cho Lama của tôi. Tôi đã trả tiền cho nó và tôi đã xây dựng nó. Và đã không ai đến giúp tôi. Ý tôi là một anh chàng đã giúp tôi trong một ngày hay gì đó. Vì vậy, tôi đã ở trên độ cao này. Nó cao 2 tầng. Tôi đã ở trên tầng thứ 3, trên cái thang. Và tôi sẽ không bao giờ quên nó. Đó là mùa đông rét cống. Tôi đang ở trên cái thang, sơn ngôi nhà như thế này. Và những người này sẽ đến, những ông già người Mông Cổ. Và họ nói, này Mai, tôi giống như, gì vậy ạ? Ông ấy đã nói, tôi phải đi đến cửa hàng. Tôi giống như con đang sơn ngôi nhà mà không ai giúp con sơn cả. Và ông ấy đã nói, nhưng tôi định đến cửa hàng, tôi cần đi nhờ. Tôi đã là Chibata. Dù sao thì tôi cũng là con ngựa chung của cả cộng đồng. Vậy tại sao tôi lại đang nói về điều đó? Nếu các bạn có vị trí đủ cao, các bạn để hộp dụng cụ ở phía dưới. Nếu các bạn đang làm việc trên tầng 3, các bạn lúc nào cũng quên một dụng cụ nào đó. Và sau đó các bạn phải leo xuống cái thang rất nguy hiểm này, 2 tầng, đi lấy Tunovic và quay trở lại. Và sau đó các bạn lại quên sơn, các bạn biết đấy. Và các bạn đang chỉ có một mình. Dù sao thì những gì tôi nói là khi các bạn đã leo đủ cao, các bạn có thể để lại một vài thứ không biến mất của các bạn ở phía sau. Dù sao thì tôi không biết tại sao hình ảnh đó lại xuất hiện trong tâm trí của tôi. Được rồi, chúng ta hãy đi đến khổ thơ tiếp theo. Chúng ta bắt đầu nói. Chúng ta bắt đầu nghĩ. Sau đó, tất cả những thứ không biến mất này đang bắt đầu có vẻ không thoải mái một chút. Điều này cảm giác giống như thật sự là một ý tưởng thấp hơn mà một khi các bạn phạm một nghiệp thì nó hoàn toàn không thể biến mất. Bắt đầu cảm thấy không thoải mái phải không? Toàn bộ ý tưởng này về một thứ không biến mất. Các bạn biết đấy, nó nghe có vẻ kỳ lạ. Sau đó đột nhiên Ngài Nagarjuna chuyển sang hướng khác. Ngài nói khổ thơ sao? Ai đã dạy về những thứ không biến mất? Đức Phật. Đức Phật. Vậy nên Ngài Nagarjuna nói, này, đừng nghĩ rằng những thứ không biến mất là ý tưởng ngu ngốc. Có một thứ không biến mất thật sự. Khi Ngài có ý muốn chuyển hướng ở đây, Ngài như thể muốn nói,
Tôi biết các bạn bây giờ không có nhiều sự tôn trọng đối với những thứ không biến mất, nhưng có một thứ không biến mất thật sự đấy. Để tôi nói cho các bạn về thứ không biến mất thật sự đó nha. Và sau đó, Ngài bắt đầu mô tả nó. Sobani, đừng nghĩ rằng chỉ bởi vì một thứ gì đó là trống rỗng thì nó sẽ phá hủy thứ không biến mất đó. Những thứ không biến mất thật sự tồn tại và chúng thì trống rỗng. Nhưng điều đó không có ý nghĩa là chúng không giữ hạt giống của các bạn. Được chứ? Đừng nghĩ rằng những thứ không biến mất không thể giữ nghiệp của các bạn trong suốt các kiếp sống của các bạn chỉ bởi vì chúng trống rỗng. Đó là một sự hiểu lầm về sự trống rỗng. Khi tôi nói một thứ không biến mất là trống rỗng, tôi không có ý nói là chúng không hoạt động, bởi vì các bạn luôn suy nghĩ mỗi khi tôi nói trống rỗng, các bạn nghĩ là nó không quan trọng nữa. Nhưng khi tôi nói trống rỗng, ý tôi là nó thật sự quan trọng. Những thứ không biến mất là trống rỗng. Do đó, tốt hơn hết các bạn nên tìm hiểu và tôn trọng chúng, bởi vì nó có nghĩa là chúng hoạt động. Nó không có nghĩa là chúng không hoạt động. Vì vậy, đó là điều đầu tiên mà Ngài Nagarjuna phải nói. Shepa có nghĩa là khi chúng ta nói, khi các bạn cắt đứt các dòng chảy của một cái gì đó, dù sao thì hãy nói cắt đứt, chấm dứt, cắt ngắn. Nó nên là Chapa, Trompanidhan Chapanan. Đó là... Đúng, đó chắc chắn là một sai lầm. Nhân tiện, tôi đã kết hợp phiên bản Tenjut và các phiên bản của Ngài Johnny Lama. Vậy nên, tôi có thể phát hiện ra các vấn đề. Tôi có phiên bản của Ngài Johnny Lama. Các bạn có phiên bản Tenjut và lý do tôi đã làm điều đó là để tôi có thể phát hiện ra bất kỳ vấn đề nào. Vì vậy, dù sao đi nữa, vì vậy đừng nghĩ rằng bởi vì nó trống rỗng, thứ không biến mất của các bạn, nó thật sự sẽ biến mất. Chatba, cắt ngắn. Chúng ta đã có hai thái cực, suy nghĩ rằng mọi thứ không thay đổi và suy nghĩ mọi thứ hoàn toàn dừng lại. Điều thứ ba, Korba. Tốt hơn hết, các bạn nên tìm hiểu thứ không biến mất này. Ngài Nagarjuna nói, trước hết bởi vì Đức Phật đã nói điều đó, và thứ hai, bởi vì nó là vua của vòng luân hồi, nó vận hành vòng luân hồi. Những thứ không biến mất vận hành vòng luân hồi. Chúng là những tài xế xe buýt cho vòng luân hồi. Những thứ không biến mất trong túi nghiệp của các bạn là tài xế xe buýt của vòng luân hồi của các bạn. Vì vậy, tệ thật, tốt hơn hết các bạn nên tìm hiểu về nó, bởi vì chúng giữ các nghiệp của các bạn ở lại với các bạn. Vì vậy, tốt hơn hết các bạn nên tìm hiểu nó. Vậy nên, Ngài ấy nói điều này không phải là nhảm nhí, điều này là thật. Đức Phật đã nói về điều đó. Chúng ta phải tìm hiểu nó, bởi vì chúng đang vận hành sự đau khổ của các bạn. Điều cuối cùng, Tapamin. Đừng nghĩ rằng chúng là không thay đổi, điều đó không chính xác. Đừng nghĩ rằng một nghiệp đã được lưu giữ sẽ phải là không thay đổi theo thời gian. Đó cũng là một nhận thức sai lầm. Đức Phật đã nói nghiệp có thể được lưu trữ theo thời gian và quay lại với các bạn. Điều đó không có nghĩa là nghiệp là không thay đổi. Nó chỉ có nghĩa là nó đang tái tạo hoặc một điều gì đó tương tự. Vì vậy, những gì Ngài đang nói là tôi đã tạo ra rất nhiều niềm vui với những anh chàng vi diệu Pháp trong một loạt các khổ thơ ở đây, nhưng thật ra họ khá tuyệt vời. Ý tưởng này mà các bạn có thể, rằng nghiệp không biến mất, điều đó là thật, điều đó là thật. Ngài nói, tôi chỉ đã đưa nó lên bởi vì các bạn nghĩ xem, nếu nó trống rỗng, một thứ không biến mất không thể hoạt động. Nhưng tôi muốn nói với các bạn, nếu nó là trống rỗng, đó là bằng chứng cho thấy nó có thể hoạt động và nghiệp sẽ ở lại với các bạn. Vì vậy, tốt hơn hết các bạn nên quan sát nghiệp của mình. Thứ không biến mất này là thật. Tại sao? Đức Phật đã nói như vậy. Đó là Ngài Nagarjuna. Nó có vẻ như là một lớp học dài, nhưng không sao, phải không? Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Sau đó, Ngài Nagarjuna đi vào lý do tại sao một thứ không biến mất phải hoạt động. Ngài Nagarjuna đi vào lý do tại sao một thứ không biến mất phải hoạt động. Và Ngài nói, Leni Ki Bamet, những thứ không biến mất hoạt động bởi vì các bạn không thể tạo nghiệp. Những thứ không biến mất hoạt động bởi vì các bạn không thể tạo nghiệp.
Có nghĩa là nó tồn tại từ phía của chính nó. Vì vậy, Ngài đang đá. Các bạn biết đấy, bây giờ Ngài giống như tuyệt, cuối cùng tôi đã làm các bạn bối rối. Tôi sẽ nói lại lần nữa. Những thứ không biến mất hoạt động bởi vì nghiệp. Các bạn không thể tạo nghiệp. Những thứ không biến mất hoạt động bởi vì các bạn không thể tạo nghiệp. Tại sao? Bởi vì nghiệp không có bất kỳ bản chất nào của riêng nó. Nó đang đến từ hạt giống của các bạn. Và bởi vì các bạn không thể tạo nghiệp, nó sẽ ở lại với các bạn mà không biến mất. Bởi vì các bạn không thể tạo nghiệp, nó sẽ ở lại với các bạn và không thể hoàn toàn biến mất. Bởi vì các bạn không thể tạo nghiệp, các bạn thật sự có được những thứ không biến mất, hiểu không nào? Bởi vì các bạn không thể tạo nghiệp, các bạn thật sự có được những thứ không biến mất đó. Và điều đó nghe có vẻ như là nghiệp không biến mất là cùng một thứ. Những thứ không biến mất giữ nghiệp trên Christina. Bất cứ ai là Christina. Giống như một chất keo. Đúng, nó giống như một chất keo. Đây là một ý tưởng rất đậm chất vi diệu pháp. Nhân tiện, nếu các bạn muốn hiểu, nếu các bạn thật sự muốn hỏi những câu hỏi, điều gì giữ chất keo này trên các bạn? Đúng rồi. Sau đó vi diệu pháp nói, Toba, các bạn đã phải có một chất keo cho chất keo đó. Họ nói, sau đó anh chàng kia nói, các bạn có Toba không? Các bạn có chất keo cho chất keo đó, cho chất keo đó. Và họ nói không, nó kết thúc tại chất keo đó, cho chất keo đó. Được rồi, đừng lo lắng, các bạn không cần keo cho chất keo của các bạn. Các bạn không cần keo cho chất keo của các bạn dính được, nhưng các bạn thật sự cần keo cho chất keo của các bạn. Được rồi, tôi thích bức ảnh tiếp theo này. Nó được gọi là các quy tắc. Tại sao mọi thứ hoạt động? Và các quy tắc. Tôi muốn nói các quy tắc là đúng bởi vì chúng không tồn tại. Các bạn phải tuân theo các quy tắc của nghiệp bởi vì chúng không tồn tại. Có nghĩa là thậm chí các quy luật của nghiệp đang đến từ các bạn. Vâng, sau đó Gisela, chúng nên có thể điều chỉnh được. Nếu các quy luật của nghiệp đang đến từ tôi, vậy thì tôi sẽ có thể làm một hành động tốt và có được một kết quả xấu. Các bạn biết đó, trong những tình huống kỳ lạ, nếu nó đang đến từ tôi, thì tôi có thể đảo lộn các quy luật của nghiệp. Và đó chỉ là một sự lầm tưởng. Thực tế là một thứ gì đó đang đến từ các bạn. Không có nghĩa là các bạn có thể thay đổi nó, rằng không có khuôn mẫu nào cả, rằng không có các khuôn mẫu chắc chắn xảy ra. Thực tế là một thứ gì đó đang đến từ các bạn, không phải là một bằng chứng rằng không có các khuôn mẫu chắc chắn xảy ra trong cuộc sống. Và rằng nếu các bạn làm tổn thương một ai đó, các bạn sẽ bị tổn thương. Các bạn đang tạo ra luật đó phải không? Đúng. Các bạn có thể thay đổi luật đó không? Không. Vâng, nếu nó đang đến từ các bạn, tôi có thể thay đổi nó. Matcha, không nhất thiết. Được chứ? Chúng ta sẽ nói về nó. Nó là một lớp khó. Hãy nghe nó nhiều lần. Chúng ta chưa hoàn thành với sự nghiên cứu về nghiệp của chúng ta. Chúng ta sẽ có thêm một lớp nữa. Hẹn gặp lại các bạn trong lớp tiếp theo.